Bức ảnh tự sướng của Đàm Tùng Vận đã thu hút hàng triệu người xem, và khuôn mặt chống lão hóa của cô đã đánh bại những người hậu 2000. Chỉ vài ngày sau khi mùa thu bắt đầu, Đàm Tùng Vận đã gây sốt với hai diện mạo hoàn toàn khác biệt. Một bên là hình ảnh nữ thần thanh thoát, đẹp như tranh vẽ trong bộ váy trắng, mang phong cách Trung Hoa mới, ẩn mình trên nền gạch xanh và cành cây khô héo. Bên kia là hình ảnh cô gái dịu dàng, mộc mạc trong chiếc áo vest đỏ và mái tóc xoăn bằng len. Sự tương phản này rõ rệt đến mức cư dân mạng phải thốt lên, đây có phải là cùng một người không? Ngày 9 tháng 8, Đàm Tùng Vận đã phát hành bộ ảnh ly kiêu với chủ đề Đứng giữa bốn mùa, chờ gió. Trong ảnh, cô diện một chiếc váy voan trắng muốt, không tay, kiểu Trung Hoa mới, tóc búi gọn gàng, trông như bước ra từ một bức tranh cổ. Phông nền là bức tường gạch xanh được lựa chọn kỹ lưỡng và những cành cây khô héo. Sự sắc nhọn của những cành cây khô và sự mềm mại của chiếc váy voan tạo nên một bầu không khí tuyệt vời. Cô tựa vào một gốc cây cổ thụ, nhìn về phía xa, hoặc khẽ quạt mát với ánh mắt trầm tư. Mỗi khung hình đều toát lên vẻ xa xăm, tránh xa người lạ. Chiếc váy này thoạt nhìn có vẻ đơn giản, nhưng từng chi tiết lại ẩn chứa ý nghĩa sâu xa. Những mảnh vải tuyên mỏng manh ở vai, để lộ đường nét tinh tế của xương quai xanh, vừa giữ được nét thẩm mỹ truyền thống Trung Hoa về khoảng trắng, vừa điểm xuyết thêm nét hiện đại. Họa tiết hoa ba chiều trên thân áo gợi nhớ đến một đóa mộc lan trắng được hái từ cành. Không cần điểm xuyết, vẻ đẹp giản dị này đã lột tả hoàn hảo vẻ đẹp phương Đông đầy quyến rũ. Cư dân mạng, với đôi mắt tinh tường, đã ngay lập tức nhìn thấu vũ khí bí mật của bộ ảnh này, cành cây khô mới là ngôi sao đích thực. Đẳng cấp hơn bất kỳ phông nền xa hoa nào. Thậm chí, có người còn trực tiếp kêu gọi, làm ơn, Đàm Tùng Vận, hãy làm cho hình ảnh hoa ngữ mới này trông thật cố định. Ngay cả bộ phim mới của cô, Hoa Lan Hương Như Cổ, cũng trở thành chủ đề thịnh hành, khiến người hâm mộ phấn khích, từ lan hương mới là hương thơm đích thực. Làn sóng này chắc chắn sẽ bùng nổ, sự đảo ngược tình thế đến một cách bất ngờ. Ngày hôm sau, 10 tháng 8, Tan So Nghia bất ngờ đăng một loạt ảnh tự sướng độc đáo lên mạng xã hội. Cô diện áo 2 dây màu đỏ kết hợp với mái tóc xoăn bồng bềnh. Ánh nắng chiếu xiên qua vai, nhuộm tóc cô thành màu nâu vàng. Cô nghiêng đầu mỉm cười với ống kính, tinh nghịch chú thích, một tia sáng bất ngờ ập đến, nhưng thật đẹp. Đây không chỉ là một bức ảnh chụp ngẫu hứng, nó cho thấy rõ ràng cô là một chuyên gia hàng đầu trong việc tạo cảm giác bầu không khí, một người đã nắm vững bí quyết giao thông. Người hâm mộ vô cùng thích thú trước cử chỉ ngọt ngào này. Phần bình luận lập tức trở thành màn tán dương, bạn thậm chí còn không hỏi ý kiến chúng tôi, vậy mà bạn cứ khoe mẽ thôi, nụ cười của bạn làm không khí thật ngọt ngào. Thậm chí có người còn nhầm lẫn, khuôn mặt này có chất bảo quản không vậy? Đây là hình ảnh của một người 35 tuổi sao? Quả thực, khuôn mặt tròn trịa của cô trong ảnh rất đầy đặn và săn chắc, không hề có chút góc cạnh nào khiến người ta lầm tưởng cô là sinh viên đại học. Đàm Tùng Vận từ lâu đã nắm bắt được bản chất của thẩm mỹ lười biếng. Ảnh tự sướng của cô không bao giờ dựa vào các bộ lọc cường điệu, thay vào đó, cô thích đùa giỡn với ánh nắng. Lần này, ánh sáng chiếu xiên vào khung hình, tạo nên sự pha trộn sáng tối trên chiếc áo vest đỏ của cô, khiến làn da cô tỏa sáng, như thể nó là một thứ ánh sáng dịu nhẹ được tích hợp sẵn. Tư thế của cô cũng rất tự nhiên, chống cằm, chu môi, hất tóc, nhưng mỗi biểu cảm đều sống động và tự nhiên, thể hiện hoàn hảo nghệ thuật sang trọng tự nhiên. Từ thuần nhi ngây thơ trong truyền kỳ chân hoàn truyện, đến nữ diễn viên thanh lịch, dễ dàng giữ được hai phong cách ngày hôm nay. Bí quyết giữ gìn tuổi thanh xuân của Đàm Tùng Vân hiện rõ trên khuôn mặt. Cô từ chối tạo vẻ ngoài nữ tính, khuôn mặt tròn trịa để lộ đôi má phúng phính với nụ cười rạng rỡ. Cô tránh xa đường viền hàm sắc sảo, ưa chuộng vẻ đẹp mềm mại, vượt thời gian. Một cư dân mạng đã khéo léo tóm tắt, trong khi những người khác đang sử dụng các phương pháp thẩm mỹ để chống lão hóa, cô ấy lại dựa vào vẻ đẹp tự nhiên của mình để chiến thắng. Hai bộ ảnh này không chỉ khơi mào một cuộc tranh luận về ngoại hình mà còn là một cuộc cách mạng về thẩm mỹ. Trong khi ngành giải trí Trung Quốc vẫn đang loay hoay với việc chỉnh sửa ảnh, Đàm Tùng Vận, với phông nền tự do vẽ cành cây khô héo, gạch xanh và những bức ảnh tự sướng đầy nắng tại nhà, đã chứng minh rằng những cú hit đích thực không cần đến ánh đèn vàng, sự tự nhiên và chân thực mới là điều quan trọng nhất. Một cư dân mạng thậm chí còn thẳng thắn nói, nhìn ảnh của cô ấy,
Cuối cùng tôi cũng hiểu rằng vẻ đẹp không phải là sản phẩm của một dây chuyền lắp ráp, mà là những điều bất ngờ của cuộc sống. Mở tài khoản mạng xã hội của Đàm Tùng Vận ngay bây giờ, người hâm mộ vẫn đang xôn xao phấn khích trước những cập nhật mới nhất của cô. Một bình luận được yêu thích đã đứng đầu danh sách thịnh hành, chiếc váy trắng là một bức tranh thủy mặc, chiếc áo vest đỏ là một hũ mật ong. Chẳng phải điều đó có nghĩa là cô ấy có hai linh hồn đang sống bên trong mình sao? Nhiều người khác đã âm thầm đổi màn hình điện thoại thành tia nắng, không được phép, đó, nếu cô ấy ở đúng nơi, chắc tôi chỉ nhìn thấy nó 100 lần thôi. Lần này Đàm Tùng Vận thật sự rất nổi tiếng. Tuần trước, một bộ ảnh mặc chiếc váy lụa trắng kiểu Trung Hoa mới bất ngờ gây sốt. Trong ảnh, cô đứng giữa sân gạch xanh ngói đen, tóc buộc thấp bằng châm gỗ. Ánh mắt xa xăm như ngọc trắng chìm trong sương sớm, dịu dàng và lạnh lùng. Hoàn toàn khác biệt với những Cảnh Cảnh và Lý Kiến Kiến ngọt ngào trước đây. Cư dân mạng đồng loạt bùng nổ, bộ lọc cô gái ngọt ngào của tôi bị hỏng hoàn toàn. Đây có thực sự là Đàm Tùng Vận không? Từ khóa tìm kiếm thịnh hành, Đàm Tùng Vận, vẻ đẹp lạnh lùng, đã được đọc hơn 100 triệu lần chỉ sau một đêm và phần bình luận tràn ngập năng lượng. Rõ ràng là cùng một khuôn mặt trẻ con, sao đột nhiên trông giống một người khác vậy? Thả 2 viên đá vào nước ấm, khí chất được nắm bắt hoàn hảo. Làn sóng hành động này đã trực tiếp thúc đẩy sự nổi tiếng của bộ phim mới, Lan Xiang Jugu, mà cô đang quay. Trong phim, cô vào vai Từ Lan Hương và Thẩm Gia Lan, một người lạnh lùng yếu đuối, một người mưu mô và tàn nhẫn. Những bức ảnh của Reuters về bộ vest đen trắng và vóc dáng, eo kiến của cô đã trực tiếp khiến cư dân mạng dự đoán những nhân vật nữ lạnh lùng xinh đẹp trong phim truyền hình trong nước từ nay sẽ chuyển sang vai Đàm. Ngày 9 tháng 8 năm 2025, Đàm Tùng Vận đăng tải một bộ ảnh mới theo phong cách Trung Hoa lên mạng xã hội. Cô mặc một chiếc váy dài voan trắng cổ đứng, tay áo dài, chất liệu mỏng manh như sương núi bồng bềnh khi cô bước đi. Ngoại trừ chiếc châm cài tóc bằng gỗ, trên người cô không có bất kỳ vật trang trí nào khác. Khía cạnh phá cách nhất chính là cách trang điểm của cô, lớp nền trong suốt đến mức gần như phấn phủ, phần mắt chấm màu be và hồng nhạt, son môi màu nhẹ nhàng, và thậm chí cả lúm đồng tiền ngọt ngào đặc trưng cũng được làm mờ đi. Trong ống kính, đôi khi cô cầm một chiếc quạt tròn, che khuất một phần khuôn mặt, hoặc dựa vào một gốc cây cổ thụ, ánh mắt nhìn xuống. Khoảng sân lát gạch xanh phía sau điểm xuyết những bóng cây, tạo nên một hình ảnh lạnh lẽo, vương vấn của khung cảnh Giang Nam mờ ảo. Bộ ảnh này ngay lập tức gây sốt trên mạng. Cư dân mạng so sánh những bức ảnh cũ của cô từ 3 năm trước, với hình ảnh Lý Kiến Kiện với mái tóc mì ramen, gương mặt tươi cười trong Nhân Danh Gia Đình, và Cảnh Cảnh nhún nhảy trong bộ đồng phục học sinh trong Chúng Ta Tuyệt Vời Nhất. Vẫn khuôn mặt tròn trịa và đôi mắt hạnh nhân, từng là một học sinh trung học chuyên nghiệp với làn da căng mọng, giờ đây đã trở thành tiêu chuẩn của vẻ đẹp cổ điển. Một người nói đùa, tôi từng nghĩ cô ấy hoàn hảo cho vai diễn con gái tôi, nhưng giờ tôi cảm thấy cô ấy như ánh trăng trắng mà tôi không thể với tới. Màn trình diễn của đội ngũ tạo mẫu thực sự xuất sắc. Cổ đứng của chiếc váy voan trắng được lấy cảm hứng từ sườn xám thanh lịch, nhưng chất liệu mỏng manh đã làm giảm bớt sự nặng nề. Vài lọn tóc buông xóa ôm lấy khuôn mặt, và những chiếc châm cài tóc bằng gỗ thay thế cho những phụ kiện sặc sỡ truyền thống. Các blogger thời trang đã diễn giải động tác quạt nhẹ khuôn mặt của cô bằng chiếc quạt tròn là cốt lõi của phong cách Trung Hoa mới, trông có vẻ giản dị nhưng được lên kế hoạch tỉ mỉ. Cư dân mạng thậm chí còn phát hiện ra chiếc vòng ngọc bích mỡ cừu trên cổ tay cô, tạo nên sự tương phản giữa tông màu ấm áp và mát mẻ trên chiếc váy trắng, gợi lên chủ đề ấm áp pha chút mát mẻ. Trang điểm chính là chìa khóa cho sự lột xác này. Nếu như trước đây, Đàm Tùng Vận thường nhấn mạnh vào má hồng và son bóng, thì lần này, cô lại hạn chế tối đa việc sử dụng màu sắc. Chuyên gia trang điểm tiết lộ trong một cuộc phỏng vấn, tôi chỉ dùng eyeliner màu nâu sẫm để tô phần gốc mi. Tôi uốn mi nhưng không gắn mi giả, và để lông mày trông tự nhiên, bồng bềnh. Lối trang điểm trừ này đã khiến nữ diễn viên 34 tuổi trông bớt nữ tính và trẻ trung hơn. Người hâm mộ nói đùa, cô ấy từng rất ngọt ngào, nhưng giờ thì vẻ lạnh lùng ấy đã ăn sâu vào xương tủy rồi. Bước đột phá của Đàm Tùng Vận đã được báo trước từ lâu. Để vào vai Quý Anh Doanh, người thừa kế dòng họ Thục trong bộ phim Thụy Cẩm Gia năm 2024, cô đã dành 3 tháng học dệt vải từ một bậc thầy dệt vải, kiên trì theo đuổi ngay cả khi ngón tay bị phồng rộp.
Một cảnh khóc trong phim đã được quay 8 lần, và ngay cả khi đạo diễn hô cắt, cô vẫn không thể ngừng khóc. Sau khi xem phim, khán giả đã thốt lên, Đàm Tùng Vận giờ đã có gì đó sâu sắc, không còn là cô gái ngây thơ nữa. Bộ phim Dạo bước theo chiều gió, phát sóng cùng năm đã đưa cô trở thành nữ diễn viên có rating cao nhất trong số các nữ diễn viên hậu thập niên 90 ở độ tuổi 32. Vai phi công trình tiêu do cô thủ vai vừa chuyên nghiệp vừa gần gũi. Công đoạn khó khăn nhất là chuẩn bị cho bộ phim truyền hình mới, Cuộc đời tôi và tôi. Để vào vai một nữ sếp vươn lên từ công nhân nhập cư trên núi, cô đã cắt phăng mái tóc dài đã nuôi suốt 10 năm, thuê một căn phòng rộng 10 mét vuông ở một ngôi làng thành thị tại Thâm Quyến và đi làm bằng tàu điện ngầm cùng những công nhân nữ khác, ăn cơm hộp. Có một cảnh cô phải khiêng một thùng hàng nặng 23 kg lên cầu thang. Đạo diễn đề nghị dùng diễn viên đóng thế, nhưng cô vẫn cắn răng chịu đựng và tự mình hoàn thành. Sau khi quay xong, chân cô run đến mức gần như không đứng vững, nhưng cô đã chú thích khuôn mặt của một diễn viên nên kể một câu chuyện. Bài đăng đã nhận được hơn 1 triệu lượt thích.